giờ đọc Kinh Thánh. Xin mời Hội Thánh đồng đứng. Xin mời Hội Thánh đồng dở Kinh Thánh ở trong sách Luca, đoạn 16 từ câu 10 tới câu 12. Tại vì hôm nay mình học Kinh Thánh có 3 câu thôi, cho nên tôi xin đọc. Xin mời Hội Thánh cùng theo dõi ha. Ai trung tín trong việc rất nhỏ cũng trung tín trong việc lớn. Ai bất nghĩa trong việc rất nhỏ cũng bất nghĩa trong việc lớn. Vậy nếu các ngươi không trung tín về của bất nghĩa, có ai đem của thật giao cho các ngươi? Nếu các ngươi không trung tín về của người khác, ai sẽ cho các ngươi được của riêng mình? Xin mời Hội Thánh đồng ngồi. Xin mời mục sư. Good morning. We have one unified service today, so all of you English speakers and young kids remain in the sanctuary, and I will speak in both Vietnamese and English. Sáng hôm nay chúng ta nhóm chân với nhau, cho nên Phương sẽ chia sẻ lời Chúa bằng tiếng Việt cùng tiếng Anh. Phương muốn chia sẻ về lịch sử của ngày lễ mẹ. I want to share a little bit about the history, and it's very interesting, of Mother's Day. Nếu mà chúng ta xem thấy lịch sử của Mỹ đó, và Phương xem xét người Việt Nam mình thì không có một cái ngày giống như là lễ mẹ. The Vietnamese people do not have a day like Mother's Day. And in America, we have a day like Mother's Day because of a couple of people, one of them being Anna Jarvis. Ở bên Mỹ này chúng ta có một cái ngày giống như là lễ để tôn kính cha mẹ, vì nhiều người thúc đẩy. Một trong những người mà quan trọng nhất là cô Anna Jarvis. Cô Anna Jarvis này đó thì có một người mẹ rất là vĩ đại. 1950 mấy thì người mẹ của cổ có rất là nhiều đứa con và nuôi nấng, không chỉ nuôi nấng những đứa con, nhưng mà khi mà miền Bắc và miền Nam của nước Mỹ đánh giặc với nhau thì cổ mở những cái chỗ mà để cho những cái người lính được phục hồi, cổ chăm sóc những người lính. Và sau đó, sau chiến tranh tàn rồi đó, thì miền Bắc với miền Nam đó còn rất là cay cắn với nhau. Cổ thường tổ chức những cái buổi cho những người phụ nữ, những người mẹ hợp lại giữa miền Bắc và miền Nam để mà làm hòa chung với nhau, và bắt đầu từ những người phụ nữ cho đất nước được ôn hòa lại. If you read about Anna Jarvis's mother, she was actually a great woman. She had a lot of kids, and she not only took care of her kids, she during the Civil War, she created places where the soldiers, both from the North and the South, could recuperate, and her and these other women helped to care for these soldiers. And even after the war, when tensions were really high between the North and the South, she often had group meetings for women, for these mothers from both the North and the South to come together. And from there, they spread more peace. And so when her mother died, Anna Jarvis wanted to honor her mother by creating a day for people to honor their mother. And you can read it here. Her version of Mother's Day involved wearing a white carnation if your mom passed away, or a red carnation, or giving your mom these carnations, and then visiting your mother, and then going to church together because she was a very devout Christian. Cô này đó, khi mà mẹ của mình qua đời, cô Anna Jarvis, khi mà người mẹ vĩ đại của mình qua đời, thì cổ muốn thiết lập một cái ngày để tất cả mọi người, con cái đều kính người mẹ của mình và các công việc của người mẹ của mình làm. Và cổ muốn trở thành một cái lễ thống, một cái truyền thống rằng là tới ngày lễ mẹ đó thì những con cái đi tặng một cái hoa đặc biệt, carnation là cái hoa lâu tàn nhất,
Những ai mà có người mẹ còn sống đó thì tặng hoa màu đỏ. Những người mẹ qua đời đó thì mang một cái hoa như vậy nhưng mà hoa màu trắng để kỷ niệm người mẹ của mình. Và cổ thường viết những lá thơ đến tổng thống và những người lãnh đạo đất nước, nói lên một ngày như vậy. Và rốt cuộc 1914 thì tổng thống Woodrow Wilson thiết lập ngày Chủ nhật thứ hai mỗi tháng 5 làm cái ngày lễ mẹ để tôn kính những người mẹ của mình. And so she often wrote letters to newspapers, magazines, politicians, and even the president to create a day where it will be a tradition to honor their mothers, spend time with their mothers for what they've done. And finally, in 1914, President Woodrow Wilson signed a measure officially making the second Sunday in May Mother's Day, which we still celebrate. And that's the history of Mother's Day. Nhưng mà cái điều mà ngạc nhiên nhất khi mà Phương đọc về lịch sử của lễ Mother's Day đó là cái điều này. Suốt cuộc đời của cổ còn lại đó, cổ rất là chống đối ngày lễ mẹ. Và cổ viết thơ cho tổng thống, cổ viết thơ cho nhiều người để trừ bỏ đi cái ngày lễ mẹ ở trên nước Mỹ này. Mình nghe như vậy thì nghe ngạc nhiên và không biết tại sao, phải không? Lý do là như vậy. Khi mà thành lập lễ mẹ rồi đó, cổ thấy những cái người muốn làm tiền, những người bán bông, những người bán kẹo, những người tiệm ở ngoài tiệm đó, họ dùng cái lễ mẹ để làm tiền. Và cái lễ mẹ ngày hôm nay là một trong những ngày lễ mà người ta xài nhiều tiền nhất để mà mua quà. Cho nên cổ thấy mất đi một cách hoàn toàn cái ý nghĩa của cái ngày lễ mẹ. Và hơn nữa, những cái người khác dùng cái ngày đó để mà làm tiền, rất là nhiều tiền. Và người ta thật sự không có để cái tấm lòng để tôn kính người mẹ của mình. But the surprising fact that you might know when you read the history of Mother's Day is that for the rest of her life, Anna Jarvis spent all her money to actually repeal Mother's Day, to strike it from, to reverse the presidential decision to make it Mother's Day. And you may be surprised and ask why. Because after it became a national holiday, Anna saw that it became a big moneymaker for people, for the flower shops, for the retail stores, and it is still, in fact, one of the major holidays that is most successful, and a lot of people spend a lot of money on Mother's Day. And so what I want to tell you here, and what I want you to see here is, as Mother's Day did not turn out like Anna wanted, a day for people to value the relationship between their mothers and what their mothers has done for them, instead of just being a superficial day where businesses can make money. It was the wrong view of a good thing, and it turned out to be not so good, and that's why she spent the rest of her life repealing Mother's Day. Cái điều mà Phương muốn nói và là cũng nền tảng tựa đề sáng hôm nay đó là khi mà một cái điều được thiết lập nên và người ta nhìn một cái cách sai lầm đó thì sẽ làm và kết quả một cái cách sai lầm. Cổ muốn một cái ngày để người ta tôn kính người mẹ của mình, chứ không phải là một ngày để thương mại làm tiền. Cho nên cổ ghét cái lễ mẹ này, và cái kết quả của cái lễ mẹ, người ta không có để cái tấm lòng thật sự tôn kính người mẹ, nhưng mà chỉ là một cái cho qua thôi, và nhiều tiền, những người thương mại làm rất là nhiều tiền. Thành ra sáng hôm nay Phương muốn nói về cái cách nhìn của đời sống của mình. Mình phải có một cái cách nhìn như là cái người original, cái người thiết lập mới là đúng và mới đạt được cái kết quả đúng. So this morning, I want to talk about what we've been discussing, the purpose of life, the meaning of life, why you exist. And I want you this morning to see your life through God's point of view. From what we learned from Anna Jarvis,
when you deviate or when you go away from the original intention of what something was created for, you will achieve the wrong results. And so we all know that God created us and He gives us life. He gives us each and every day that we live. So what is God's point of view? What was the original intention for your life and the purpose for your life? And that's what we're going to discuss this morning. Thành ra cái cách nhìn nguồn cội, mình phải nhìn lại là ai tạo mình nên. Trong cả tháng nay thì Phương chia sẻ về ý nghĩa của cuộc đời và cái lý do mình sống ở trên thế gian này để làm gì. Và nếu mình nhìn theo cách nhìn khác đó thì giống như là cái ngày lễ mẹ sẽ có những cái kết quả khác. Mình phải nhìn một cái cách nhìn theo cái nguồn gốc của cái người tạo ra mình, thiết lập nên mình, cho mình đời sống, ban cho mình hơi thở, ban cho mình mỗi ngày mình sống ở trên thế gian này, thì mình mới biết được cái ý nghĩa đúng và mình có thể sống được một cái đời sống trọn vẹn theo cái ý nghĩa đó. Thành ra có nhiều người nhìn cái cuộc sống khác biệt nhau, và Phương khuyến khích rằng nếu mà chúng ta có cơ hội nói chuyện với người ta, nhất là những người thân yêu, thì hỏi họ bạn xem cái cuộc sống mình như thế nào. A lot of people have different views about what life is about, what the purpose of life is. And some people use a metaphor, which is a word to describe what life is like. Some people think that life is a party. And if you think life is a party, then what is the ultimate goal? Is to have the most fun as you can. And some people think that life is like a race. And when you have this kind of metaphor for your life, then you're always going to be busy, you're always going to be hustling, you're always going to be, you always will have no time because you're always rushing to do something or go somewhere. And then some people think that life is a competition to see, how far you can get ahead. And we all know how, that metaphor plays out in our life. You constantly strive and work. But those are the ways perhaps some people look at life. There's a lot of other viewpoints on life. Many people have a lot of views on what life is like. Ở trên đây Phương để một cái cách nhìn về đời sống. Cái cách nhìn này đó khác biệt cho mỗi người. Bởi như vậy Phương khuyến khích mình hỏi người ta cái đời sống của mình ví như là cái gì. Có nhiều người nghĩ rằng đời sống của mình như là cái buổi tiệc. Và nếu mình có cái cách nhìn như vậy đó, thì cái mục đích của đời sống mình là vui, phải không? Cái gì mà vui, thú, thỏa mãn thì mình tìm đến những cái điều đó. Nếu mà mình xem cái đời sống của mình như là một cái cuộc đua, thì người Việt Nam mình có cái chữ đua đòi đó, thì mình sẽ luôn luôn đua với người khác và tranh với người khác. Và cái cuộc thi đó thì nó giống như là cái cuộc đua. Hai cái cách nhìn này đó làm cho cái con người mình luôn luôn bận bịu, luôn luôn phải đi chỗ này làm cái kia, đạt cái nọ. Và nếu mình nhìn xem cái cách nhìn giống như vậy đó, thì mình thấy cái ảnh hưởng cái đời sống của mình như thế nào. Nhưng mà một lần nữa, có nhiều người có những cái cách nhìn khác nhau. Nhưng mà Phương chỉ nêu lên 3 cái thôi. Nhưng mà mình phải tự hỏi mình phải có một cái cách nhìn gì chính xác về đời sống của mình. So these are a couple of views of what life is like. But this morning I want to encourage you to ask yourself, what is the original, the true viewpoint that you should have on your life? And if you ask yourself that, you will eventually have to ask the one who created you what his viewpoint for your life is, what his view of life or for your life is, because he created you and gave you this life. So this morning we're going to see life through God's viewpoint. And there's three metaphors or 3 words that you can substitute these out and replace it with these 3 metaphors. We're only going to discuss 2 today because I want to make it quick and easy to remember. Những cái chữ này là những cái chữ diễn tả cái cách nhìn của đời sống. Và nếu chúng ta trở về với đấng tạo hóa của mình, đấng mà tạo con người nên đó, và
chúng ta hỏi Đức Chúa Trời rằng là cái cách nhìn của Chúa cho đời sống của mình dùng cái chữ gì đó, thì sáng hôm nay Phương chia sẻ 3 cái, nhưng mà sáng hôm nay Phương chỉ nói 2 cái thôi, vì Phương muốn làm cho ngắn, gọn và dễ nhớ. Sáng hôm nay cái cách nhìn của Đức Chúa Trời đầu tiên đó là cho đời sống của mình đó là một cái sự thử nghiệm. So the first viewpoint that God views our life as is a test. Life is a test. Và how do we know this? Làm sao mình biết cái điều này? Làm sao mình biết rằng cái cách nhìn của Chúa cho đời sống của mình là cái sự thử nghiệm? Tại vì cái chữ thử nghiệm hay là cái chữ thử thách hiện ở trong hội thánh hơn 200 lần. Because in the Bible, the word trial, temptation, test, those words in its different forms appear over 200 times. And a lot of them are spoken by people who have undergone these trials, tests, and temptations. And Jesus Christ spoke about it too. Làm sao mình biết? Tại vì những cái người mà tin Chúa và gần gũi với Chúa và biết được ý Chúa viết cho chúng ta, tại vì họ kinh nghiệm những cái sự thử thách này trong chính đời sống của họ. Và rất là nhiều lần và Đức Chúa Jesus Christ cũng dùng cái chữ thử thách để diễn tả cái đời sống của mình, những điều mình sẽ gặp, chứ không phải là có thể, nhưng mà chắc chắn phải gặp. So the test is something that everybody will have in your life. It's not like you're going or maybe going to have some tests in your life. Your life, you will have a test or many tests, and it comes in different forms. Và cái điều mà chúng ta thấy rằng ở trong Kinh Thánh đó là từ buổi đầu tiên có một cái cuộc thi mà không đậu. Ở trong đời sống của mình đó, mình hỏi rằng tại sao Chúa thử mình? Cái điều đó giống như là khó khăn cho con cái của Chúa không? You may ask, why is it that God tests people? It makes God look like a non-friendly God, right? Always testing people. But why do you have to test in the first place? When you look at everything in this life, what do you know about a person and their skills and who they are, if not for a test? And tests can come in different forms. Nếu mà chúng ta không có cái sự thử đó, thì làm sao biết cái con người như thế nào và cái trình độ con người như thế nào? Cả những thời gian chúng ta đi học lúc nào cũng có đề thi, lúc nào cũng phải thi, và mới biết ai hiểu được bài và ai không hiểu biết gì hết, phải không? All through your life as a young individual, you go to school, you have tests. That's a given. And why do your teachers give you tests? It could be like a written test, it could be a verbal test, it could be all kinds of tests. But why do teachers test you? Because that's the only way to tell if that person understood something, if they got it or if they didn't, to show who you are and what you're able to understand. Chúng ta biết rằng đừng nói chi là người trẻ tuổi, nhưng mà người lớn tuổi cũng có. Ai trong đây có tiệm nail và có bằng nail thì biết rằng là có bằng nail đó thì phải thi. Ai ở trong đây có bằng lái thì cũng biết rằng mình cũng phải thi mới có bằng lái, người ta mới cho mình lái, phải không? Chúng ta thấy rằng là thi có thể là thi bằng tập vở hay là thi thực hành nữa. You know, and not only when you're a young individual and you go to school, it happens in adult life too. Who of you have a driver's license? You had to test for it, a written and a driving exam, you know, before they give you a license to operate the car and drive out on the street, right? They got to know that you're able to drive that car and operate that car and not harm yourself or not harm other people. A lot of people here have their own nail store. You have to have a test to get that certificate too, that cosmetology certificate. So in life, it's the only way to tell if people are capable of doing something. And so that should not be a surprise to us. Cái điều đó không phải là cái điều ngạc nhiên rằng khi mà chúng ta biết rằng đời sống của mình là cái sự thử nghiệm. Vì ở trong Kinh Thánh nói rằng là
cái lò thử đó là để cho vàng và bạc. In the Bible, it says that the crucible, or a place of very high heat, is for what? Is to test silver and gold. And then you know what is the silver and what is the gold and what is the dirty metals that will melt away. And you have the silver and the gold that's left. So that's why God wants us to view our life as a test, because it is a test. Làm sao mình biết được? Kinh Thánh có những cái thí dụ, rất là nhiều thí dụ. Và Phương nói cái test đầu tiên đó là Adam với Eva bị rớt. And the first test that was failed was Adam and Eve in the Garden of Eden. That was failed. But there were many other successful tests mentioned in the Bible. Abraham offered Isaac. We see his heart for the Lord when he's able to risk his one and only son to offer to God. Ở trong Kinh Thánh có nhiều người rớt, giống như là vua David, như là Adam với Eva. Nhưng mà cũng có những người đậu. Và trong khi những cái cuộc thi đậu đó, chúng ta thấy được giống như là Abraham không giữ lại con của mình, nhưng mà chọn tấm lòng dâng hiến con mình cho Đức Chúa Trời. Và chỉ có một đứa con thôi, hai vợ chồng già, rất là già, gần 100 tuổi rồi, có một đứa con thôi, nhưng mà cũng dâng lên cho Chúa. Nhưng mà Chúa không nhận, Chúa chỉ thử Abraham để thấy được cái tấm lòng của Abraham đối với Chúa như thế nào. Abraham did not end up sacrificing Isaac. God just tested him to see his heart, to reveal his heart. And so that is the only way that we can know who we are as people, is if we actually undergo a situation where we will have to decide. Và cái lý do mà Chúa thử mình đó thì Phương mới nói rồi. Nhưng mà cái điều có thể mà mình không biết đó là Đức Chúa Trời luôn luôn xem xét mình. Đức Chúa Trời luôn luôn nhìn cái tư tưởng và cái hành động của mình. Why God tests us, I already said, but what we may not realize is that God watches every decision that we make, every thought in our hearts. God can see it. And He watches us every day and in every moment to see what we think and what choices we make. He watches our response to people. He watches our response to problems. He watches how we are when we're successful. Are we arrogant? How do we handle success? Đức Chúa Trời xem xét cái gì mỗi ngày trong đời sống của mình? Đức Chúa Trời xem xét cái hành động của mình, cái sự suy nghĩ từ ở trong tâm trí của mình, ở trong những cái đời sống hàng ngày, khi mà chúng ta đối diện với người ta, con người, khi mà chúng ta đối diện với những vấn đề xấu nổi lên ở trong đời sống của mình sẽ phản ứng như thế nào, mình suy nghĩ cái gì ở trong lòng. Và Đức Chúa Trời cũng xem xét mình như thế nào, là con người như thế nào khi chúng ta thành công, khi chúng ta đạt được những cái điều mình muốn, mình sẽ là con người như thế nào. Nhiều người nghĩ rằng cái sự khó khăn là khi mà chúng ta nghèo, khổ, khó khăn, nhưng mà thật sự không đâu. Cái khó khăn nhất đó khi là mình thành công. Mình sẽ trở thành con người như thế nào khi mình là người thành công. A lot of people think that the hard test is when you have big problems, when you're in need, when you are struggling. But I think that the harder test is when you're actually successful. When you've achieved some things in this life, what kind of person will you choose to become when you are successful? God watches all of our responses. God watches you and how you react and what you think, what goes on in your heart. When you have conflict with people, when you don't get along with people, when people are difficult with you, when they, say things that insult you, God watches your actions and your response. Đức Chúa Trời xem xét chúng ta khi chúng ta gặp những cái sự xung đột với con người khác. Đức Chúa Trời xem xét coi chúng ta phản ứng như thế nào. Chúng ta suy nghĩ cái gì ở trong lòng của mình về cái người đó, Chúa cũng xem xét và Chúa cũng biết.
Và Chúa cũng xem xét khi chúng ta thất vọng ở trong đời sống này, chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ nương cậy cái gì ở trên đời sống của mình? God also watches our reaction when we are disappointed in our lives. And how we will react to disappointments. That's why all of these things happen. He watches even your simplest actions, like a cup of water when you offer it to someone, like holding the door for someone, like picking up trash on the floor when no one's watching. He watches all your actions and who you are. Và Đức Chúa Trời xem xét tất cả những hành động, những cái việc lớn, nhưng mà quan trọng hơn là những cái việc rất là nhỏ nhoi. Trong Kinh Thánh, Đức Chúa Giêsu Christ nói rằng là chúng ta vì Đức Chúa Giêsu Christ, vì tấm lòng yêu thương, khi mà chúng ta đưa một người khác một ly nước lã thôi, một ly nước lạnh thôi, thì Chúa cũng xem xét và thưởng cho mình. Chúa xem xét mình khi mà mình làm những cái việc tầm thường, giống như là dịnh cái cửa cho người ta, giống như là lụm cái miếng rác khi mà không ai thấy, khi mà chúng ta đối đãi với người khác một cách thân thiện. Chúa xem xét hết và Chúa thấy hết tất cả những cái điều đó ở trong đời sống của mình. Và cái điều thứ ba, Chúa thử bằng cách gì? How is God going to test you? And this is important because if you know how, then it'll make you more aware of how to respond and why these things happen in your life. And when these things happen, you should seek what is the proper response. But what will God test you with in this life? Ở trong đời sống này, Chúa dùng cái gì để mà thử chúng ta? Và Phương không biết tất cả những cái trường hợp ở trong đời sống của mỗi người vì sẽ khác nhau. Nhưng mà ở trong Kinh Thánh, chúng ta có thể biết được vài điều mà Chúa dùng để thử con người. And this is not a comprehensive list that I'm going to say, but what we can understand is that God will use some of these situations to test people. Every one of us are different, so the circumstances and the situations in our lives will be different. But God will use major changes to test us. God will use delayed promises. When we pray for something but we don't receive an answer, how are we going to respond? And through the last year, talk about major changes. But I truly believe, whether it's online or in person, however we do church, the people who believe in Jesus Christ and the people who set their faith in Him, I don't really have to worry about their spiritual life, because through whatever major changes, their faith will remain firm. Đức Chúa Trời dùng cái gì để thử con người? Đức Chúa Trời dùng những cái sự biến đổi vĩ đại ở trong đời sống của mình. Và đừng nói những cái biến đổi vĩ đại giả tỷ. Ở trong năm qua chúng ta thấy những cái biến đổi vĩ đại trong chính đời sống của mình, về bệnh dịch, về tất cả những cái điều xảy ra. Và có nhiều người mục sư lo lắng rằng là con cái Chúa sẽ mất đi đức tin, và Phân nghĩ rằng là có những người sẽ bỏ nhà thờ vì phải nhóm online, vì cái này cái kia. Nhưng mà thật sự Phân nghĩ rằng là cái đó chỉ là cái sự thử thôi. Những người tin Chúa một cách trung tín và thật thà không bao giờ bỏ Chúa vì cái lý do gì hết. Thành ra nhưng mà chúng ta cũng phải biết rằng là những cái điều vĩ đại, thay đổi lớn xảy ra cũng là cái sự thử thách, cái sự thử nghiệm của cái đời sống của mình. Và Chúa dùng những cái lời hứa mà chưa làm. Khi mà chúng ta cầu nguyện, và lời Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng là Chúa nghe chúng ta và Chúa ban cho chúng ta những điều tốt lành, nhưng mà chúng ta chưa thấy ở trong đời sống của mình. Cái đó cũng là cái sự thử nghiệm để cho chúng ta có cái sự vững vàng không. Và Chúa dùng cái gì để thử nghiệm nữa? Những cái vấn đề giống như là bí lối, những cái vấn đề đến trong đời sống của mình mà mình không có cách nào giải quyết, Chúa cũng dùng để thử nghiệm, coi chúng ta phản ứng như thế nào. Và Chúa cũng dùng những cái lời chỉ trích mà chúng ta không xứng đáng nhận
nhưng mà cũng sẽ có những cái người này, người kia, những cái lời này, những cái lời kia đến với mình để cho chúng ta phản ứng như thế nào với những cái lời đó. What else will God use to test you? He will use impossible problems as well as undeserved criticism. There will be problems in your life that you will face that you will see no way out. It will be impossible. There is no good solution. Nothing that you can see that could solve it. And then you will also receive undeserved criticism. There will be people who will say things to you and it's undeserved. You don't deserve it, but it will happen. It will come. You will hear it. And you can also consider that is a test from God to see how you will respond. And finally, God will use senseless tragedies to test you. And another thing which Christians never think of that is a test from God, He will leave you. He will make it appear that He's not by your side to see how you are. Because just like individuals, if you're a mother or if you're a father, it's when that person becomes an adult and you're not there by them 24/7, it's when you actually see what kind of person that you have raised into this world. So in the Bible, it says that with King Hezekiah, God left him for a while. He could not feel God's presence. And then, what would he do in that situation? Và những cái điều mà Chúa sẽ thử chúng ta đó, và cái điều mà Phương nghĩ rằng những người tin Chúa không bao giờ suy nghĩ rằng Chúa sẽ dùng cái điều này để thử chúng ta. Nhưng mà Chúa sẽ lìa khỏi chúng ta. Mình sẽ không cảm thấy cái hiện diện của Chúa nữa. Và nếu ai làm cha làm mẹ thì mới hiểu biết điều này. Mình nuôi con 18, 19 năm, 20 mấy năm, nhưng mà cái gì mới biết rằng cái người đã trưởng thành? Khi mình không có mặt ở trong đời sống nữa, khi nó có thể đi học xa, khi mình không còn ở bên nó 24 tiếng đồng hồ đó, và nó tự quyết định đó, mình mới biết rằng là mình nuôi nấng lên một con người như thế nào. Thành ra ở trong Kinh Thánh nói rằng trong Cựu Ước có một vị vua tên là Hezekiah, và ở trong Kinh Thánh nói rằng Đức Chúa Trời lìa khỏi vua Hezekiah để xem vua đó làm như thế nào khi mà ông không cảm giác được cái sự hiện diện của Chúa trong đời sống ông nữa. Thành ra tất cả những điều này là những cái vấn đề Phương mong rằng khi mà Phương nói lên đó, chúng ta thấy rằng có những cái vấn đề đó ở trong đời sống của mình. Mình đừng có xem nó là những cái vấn đề tầm thường nữa, nhưng mà mình phải xem nó là cái sự thử nghiệm của đời sống của mình, ở trong đời sống của mình. I hope that as I went through this list, that you would recognize that, yeah, some of these things do happen to me. And so I hope that you have a change of viewpoint. They're not just problems. They're not just people problems. They're not just things that randomly happen to you, but they are a test from God. And if we view that, have that point of view in our lives about the problems that come up in our lives, it will change our response to it. And the result of having that viewpoint is this. Và khi mà chúng ta xem cái cách nhìn của các vấn đề ở trong đời sống của mình như là cái sự thử nghiệm của Chúa đó, thì chúng ta sẽ có một cái cách nhìn khác và cái phản ứng khác. Ở trong những cái câu Kinh Thánh mình mới đọc đó, ở trong Luca đoạn 16 đó, nói rằng ai trung tín trong việc rất nhỏ cũng trung tín trong việc lớn. Ai bắt nghĩa trong việc rất nhỏ cũng bắt nghĩa trong việc lớn. Chỉ qua sự thử nghiệm, Chúa mới nuôi nấng chúng ta và Chúa mới giao phó những cái việc lớn hơn và những cái việc lớn hơn và những cái việc lớn hơn ở trong đời sống của chúng ta. The result of having that kind of viewpoint, the accurate and true viewpoint of your life is this. In the words that we just read, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Last week we talked about this life being just a tent, a temporary place, and eternity is our permanent home.
And in eternity, we're not just flying around with wings and eating grapes. The Bible tells us that there will be a lot to look forward to. We don't know all and everything that's going to be in eternity, but this life and everything that comes our way are the little things that this verse is talking about. How will you act? How will you face these little problems? What will you do with these situations in your life? That will affect how you will behave in eternity, for eternity. Khi mà từng rồi chúng ta nói rằng là cái cuộc sống này chỉ là cái sự tạm thời, giống như là một cái túp lều thôi, và cái sự sống đời đời là cái nơi vĩnh viễn đời đời của mình đó. Thì chúng ta có thể xem rằng những cái đời sống này, những cái vấn đề ở trong đời sống này, những cái việc chúng ta làm này đó là những cái việc nhỏ, và chúng ta phải trung tín, phải làm đúng trong những cái việc nhỏ, rồi chúng ta mới làm trưởng thành những cái người xứng đáng mà Chúa giao phó những cái việc lớn ở trong cõi đời đời. Đó là lý do tại sao, và nếu chúng ta xem xét tất cả những cái điều mà đến với chúng ta trong đời sống như là cái sự thử nghiệm đó, Phương mong rằng chúng ta sẽ phản ứng khác biệt. Chúng ta sẽ phản ứng như thế nào? So knowing that life is a test, how should it change your response to all these situations? First of all, nothing is insignificant. That piece of trash on the floor, that person who needed just a pen or a pencil, nothing should be insignificant in your life. Every situation, you should think carefully, you should respond carefully. Không có cái gì là tầm thường ở trong đời sống của mình. Nếu chúng ta biết rằng là cả đời sống của mình là một cái sự thử nghiệm đến từ Đức Chúa Trời, thì chúng ta phải có cái cách nhìn rằng và phải biết rằng không có cái vấn đề gì là tầm thường và nhỏ nhoi. Một cái chén nước lạnh, một cái con người cần giúp đỡ chút xíu, một cái lời nói của người ta, một cái phản ứng của mình, không có cái gì là tầm thường, vì Chúa xem xét hết tất cả. Từng cái lời nói của mình, từng cái sự suy nghĩ của mình, từng cái công việc làm của mình. Làm như thế nào? Có đúng là cái con người tin Chúa không? Có đúng là con cái của Đức Chúa Trời sáng láng không? And so, what else should it change? Number 2, every moment in your life, every situation is actually an opportunity. So all these problems that used to be problems, all these things that were criticism from people, all these tragedies, all these things that happen, you can view them as an opportunity to better your character, deepen your character of who you are, and an opportunity to love people more, and an opportunity to stand firmer in your faith. You don't know what your faith is like until you actually get hit with a test, with a problem. And then you know if you're going to leave church. Then you know that you're going to, forget about Jesus Christ. Then you know who you really are as a person of faith when the tests come. Cái điều thứ nhì mà phải thay đổi trong đời sống của mình khi mà chúng ta có một cái cách nhìn đúng đắn về những vấn đề ở trong đời sống của mình, chỉ là sự thử nghiệm của Đức Chúa Trời đó, là như thế nào? Mỗi giây phút ở trong đời sống của mình, mỗi cái vấn đề ở trong đời sống của mình, và Phương biết rằng chúng ta có rất là nhiều vấn đề ở chỗ làm, vấn đề giữa vợ hay là chồng, vấn đề giữa con cái, vấn đề giữa cha mẹ. Tất cả những điều đó bây giờ mình xem như là một cái cơ hội, chứ không phải là cái vấn đề nữa. Cái cơ hội để làm gì? Mỗi phút là cái cơ hội, mỗi vấn đề là cái cơ hội để nâng cao phẩm chất của mình. Coi như là mình trung tín ở trong việc nhỏ, coi như là cái phẩm chất của mình bây giờ tới mức này. Và khi mà mình vượt qua làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì cái phẩm chất của mình nó sẽ cao hơn chút xíu nữa. Và mỗi cái vấn đề đó là cái cơ hội để thêm tình yêu thương.
ở trong đời sống của mình, thêm tình yêu thương đối với cái người lân cận của mình, thêm tình yêu thương đối với Đức Chúa Trời của mình. Nếu mà đời sống tươi vui, vui vẻ và mình có thể tự nhiên đi đến nhà thờ thì mình mới trung tín với Chúa đó. Thì cái đó là lẽ đương nhiên, phải không? Nhưng mà có cái sự nghịch cảnh, có cái bệnh dịch, có cái vấn đề này, có cái vấn đề kia mà mình vẫn trung tín với Đức Chúa Trời đó, đó mới là tình yêu thương. Thành ra coi như là cái cơ hội để cho chúng ta yêu thương nhiều hơn đối với Đức Chúa Trời và đối với nhau. Và coi như là cái cơ hội để cho chúng ta mạnh mẽ đức tin hơn. Nếu giống như Phương nói hồi nãy đó, đức tin của mình không bao giờ được thử. Nếu Adam với Eva không bao giờ gặp mặt con rắn, và con rắn không bao giờ nói cái lời giả dối đó, thì họ sẽ không bao giờ biết rằng là họ tin cái lời của Chúa bao nhiêu. Và mình thấy rằng là khi mà cái sự thử thách đến đó, thì họ thà tin cái con này hơn là Đức Chúa Trời cao cả là Cha thiên thượng của mình. Thành ra mình phải xem xét tất cả những cái vấn đề, tất cả những cái sự thử thách, tất cả những cái sự dụ dỗ. Phương nói tiếng Việt là dụ dỗ đi, cám dỗ đó ở trong đời sống của mình đó là cái sự thử đức tin của mình. You know, if we think about why did God send the serpent to deceive Adam and Eve, a lot of people have a very negative viewpoint of that, but I have a very high viewpoint of that. I think it's absolutely necessary. Because if the serpent didn't come to Adam and Eve in that perfect garden and said all those nice things, we would never know what Adam and Eve believe in their heart about God. And it turned out they didn't really believe in God. They would rather listen to this little animal who told them that, you know, you won't die. You surely won't die. Go ahead and eat it. And so look at these things in your life as an opportunity to strengthen your faith. And the most important thing I want to tell you in this life is that we live in the grace and mercy of God's love, so that when we do fail these tests, God will show us, God will forgive us when we repent, and then we can go again. We can rise up and we can do better. Và cái điều quan trọng nhất mà Phương muốn nói, bởi vì chúng ta thuộc về Đức Chúa Trời, vì chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời, vì chúng ta là những người mà Chúa tạo nên và Chúa yêu thương mình, thì chúng ta khi mà thất bại, khi mà chúng ta thi rớt những cái vấn đề đức tin, những cái vấn đề phẩm chất của mình, khi chúng ta thiếu tình yêu thương và chúng ta biết vì Chúa chỉ cho chúng ta và Đức Thánh Linh cáo trách tấm lòng của chúng ta và chúng ta ăn năn, thì chúng ta có nhận được sự tha thứ. Nhận được sự tha thứ để chúng ta làm gì? Để chúng ta trỗi dậy và chúng ta làm tốt hơn. Phương nghĩ rằng là chúng ta không bao giờ nghĩ rằng là nếu chúng ta thi rớt rồi rớt luôn, rồi rớt cái bịch rồi để đó luôn, phải không? Những người mà làm nail thì biết rằng có khi mình phải thi mấy lần. Phương cũng thi rớt bằng lái xe lần đầu tiên. I flunked my first driving test, and you know, I didn't call it quits then. At 16, I went to get my driving test, and it was like a trick question, but it was like a real driving. The bus came, and the stop sign came out, and the officer said, "Turn right," and I was like, he said, "Turn right. Should I turn right?" And so I turned right, and he flunked me on the spot. He said, "You should have stopped because there was a bus and there was a stop sign coming out." Okay. So I waited a year, and I got it again. We don't quit, especially when it comes to eternity. And thank God we have a merciful God who forgives us so that we can rise up again and do better. Và chúng ta đặc biệt rằng chúng ta có một đấng thiên thượng yêu thương chúng ta là Cha cao cả. Để khi chúng ta rớt thì chúng ta có thể trỗi dậy. Ở trong Kinh Thánh nói rằng người công bình dầu ngã 7 lần cũng sẽ trỗi dậy. Đó là chúng ta, đó là cái điều mà Chúa muốn cho chúng ta. Và sáng hôm nay thì chúng ta hết giờ. Vâng, định nói 2 điều, nhưng mà chúng ta dừng lại cái điều ở đây thôi.
I was going to talk about the two other viewpoints that God has for our lives, one being the test and then two others. But I wanted to end it here because I feel like that'll be too much. So I want you to remember everything in this life we should view as a test and as an opportunity to be faithful in the little things so that gradually God will give us more and more and more in our lives. If we can't deal with a little success, God's never going to give us big success. Để dừng tại đây, Phương muốn cho chúng ta hiểu biết và ghi nhớ. Nói nhiều quá có khi quên, thành ra nói một điểm thôi cũng đủ. Cho chúng ta ghi nhớ rằng là chúng ta phải có cái cách nhìn chính xác về đời sống của mình. Về đời sống của mình đó, Chúa cho chúng ta biết rằng là cái sự thử nghiệm. Thành ra mình đừng có nhìn những cái vấn đề và nhìn những con người là những cái vấn đề. Mình xem xét tất cả là cái sự thử nghiệm của Đức Chúa Trời ở trên đời sống của mình. Để xem cái sự phản ứng của mình, để xem cái tấm lòng của mình như thế nào. Và mình phải phản ứng như vậy. Và tất cả những giây phút ở trong đời sống của mình, không có cái gì mà ngẫu nhiên xảy ra. Phương bảo đảm mình phải xem xét nó là cái cơ hội, dầu lớn dầu nhỏ. Vì mình không trung tín ở trong việc nhỏ thì đừng bao giờ nghĩ rằng là Chúa sẽ giao phó những cái việc lớn cho mình. Nếu mà mình không trung tín ở trong cái sự thành công nhỏ, Chúa sẽ không bao giờ cho mình cái sự thành công lớn. Tại vì mình không có thể trung tín ở trong cái sự đó được. Thành ra mình phải có một cái cách nhìn khác. Xin chúng ta mỗi người đứng lên và xin chúng ta đến với Chúa qua sự cầu nguyện. Kính lạy Chúa là Cha yêu dấu của chúng con. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa. Chúa ban phước cho chúng con sáng hôm nay được đến với đây ở dưới bệ chân của Chúa với một gia đình ấm cúng, là gia đình mà Chúa ban ở chúng con ở trong thể xác này, những người cha, những người mẹ, những người con cái. Chúa ơi, chúng con rất cảm tạ Chúa vì những điều tốt nhất ở trong thế gian này chính Chúa đã thiết lập. Chúa đã ban cho chúng con có những gia đình và Chúa đã kết hiệp chúng con, những người xa lạ, những người không biết nhau nhưng mà trở thành bây giờ là anh em, là những gia đình của Chúa. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa cho hội thánh mà Chúa đã đặt để tại đây. Chúa ơi, và sáng hôm nay con cầu xin Chúa trong danh Đức Chúa Jesus Christ, xin ý Cha đặt nên ở trên tất cả những người hiện diện tại đây cũng như những người hiện diện ở trên mạng. Chúa ơi, để trong đời sống của chúng con có một cái cách nhìn chính xác về tại sao chúng con ở trên đất này và tại sao những cái điều xảy ra ở trên đời sống của chúng con. Đức Thánh Linh ơi, xin Chúa hướng dẫn và nâng đỡ chúng con và ban cho chúng con thêm sự tin kính Chúa, để trong mọi vấn đề chúng con có thể trung tín với Chúa, trung tín với những người mà Chúa đặt để trong đời sống của chúng con, với tất cả những công việc mà Chúa giao phó cho tay nhỏ bé của chúng con làm. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa. Nguyện xin Chúa đặt sự yêu mến Chúa làm đầu ở trong đời sống của chúng con, là kim chỉ nam cho chúng con sống một đời sống có ý nghĩa và sống một đời sống đầy ơn phước của Chúa. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa trong danh Đức Chúa Jesus Christ. Amen. Xin chúng ta hát tôn vinh Chúa. Tôn vinh chân thần nguồn ơn vô đối, dưới đất chúng sinh tung mỹ khắp nơi. Trời cao cũng chung ca ngợi ba ngôi, Chúa Cha cùng con Thánh lên đời đời. Amen. Nguyện xin tình yêu thương của Đức Chúa Cha, sự tha thứ của Đức Chúa Jesus Christ và sự hiệp một của Đức Thánh Linh luôn ở với mỗi người chúng con cho đến ngày chúng con gặp lại Chúa. Trong danh Đức Chúa Jesus Christ. Amen. Và lạy chung, xin chúng ta đừng ai ra về, xin chúng ta ở lại